Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn làm món cá cơm rim mặn ngọt. Thành phẩm cá sắc lại, thấm vị, rất thơm. Cá không bị gãy nát và lên màu nâu đẹp. Vị mặn ngọt đậm đà, rất dễ ăn. Kho theo cách này rất là bắt cơm luôn nha. Ngoài ra cũng rất hợp khi dùng chung với cháo trắng. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Các bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Cá này là cá cơm mình mua ở chợ Việt Nam đã được làm sạch, bỏ đầu. Khi mua về mình đã lấy kỹ cái phần ruột còn sót lại. Sau đó rửa với muối loãng, rồi rửa lại với nhiều lần nước cho sạch ha. Ở Việt Nam các bạn dễ tìm mua được cá cơm tươi, kho sẽ ngon hơn rất là nhiều. Các bạn có thể thay thế cá cơm bằng cá lòng tông cũng được. Bây giờ mình sẽ cho cá vào thố để ướp. Với lượng cá là 500g, mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê muối 6g, 1 muỗng canh vung đường khoảng 20g nha. Trộn đều lên. Mình ướp đường nhiều hơn sẽ giúp cho thịt cá trong và săn chắc, không bị ngọt đâu nha, các bạn yên tâm nhé. Để ít nhất là 1 tiếng, nếu có thời gian thì các bạn để từ 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng cho cá đủ thấm nha. Thỉnh thoảng các bạn trộn đều lên cho cá thấm ha. Sau 1 tiếng 30 phút thì cá đã thấm, thịt nó trong lại như vậy nè. Mình đổ cá ra rổ cho ráo nước. Sau đó thì mình trải cá ra khay để đi sấy. Mình sấy ở nhiệt độ 122 độ F, khoảng 50 độ C đó các bạn, trong thời gian 1 giờ 30 phút. Nếu không sấy thì các bạn phơi nắng 2 tiếng là được ha. Trong khi chờ thì mình sơ chế hành tỏi. Cắt nhỏ hành tỏi mình cho vô cối nha. Tỏi cũng cho vô cối xay chung luôn. Các bạn băm cũng được ha. Bạn nào ăn cay thì mình băm thêm một ít ớt cho có thêm màu sắc. Lấy hạt ra cho đỡ cay, hoặc là các bạn dùng ớt sừng sẽ ít cay hơn. Cắt nhỏ thêm một ít hành lá để chút nữa mình rắc lên cá cho thơm. Tiếp theo thì mình pha sốt kho gồm có 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh nước, khuấy đều lên. Mình sấy cá được 1 tiếng rưỡi rồi các bạn. Cá ráo mặt như vậy là được rồi nè. Các bạn có thể làm nhiều cho vào bịch zip bảo quản tủ đông để được rất là lâu. Khi nào cần ăn thì các bạn lấy ra kho tiện lắm luôn. Ưu điểm là cá này không khô xác như là cá khô nha. Kho ngon hơn là cá cơm khô đó. Phần cá này đó sau khi sấy còn lại khoảng 300g là các bạn. Trước khi kho cá thì mình sẽ phi hành tỏi nha. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu, hoặc là mỡ thì càng ngon nha. Cho hành tỏi băm vào phi lên, khoảng 1 muỗng canh đó các bạn. Đến khi thấy hành tỏi nó gần vàng thì mình cho ra rây, để chút nữa mình cho vô sau ha. Tiếp đến cho vào 1 muỗng canh dầu và cho hành tỏi còn lại vào phi lên. Hành tỏi đã săn mặt thì mình cho cá vào. Đảo đều cho cá thơm. Lúc này các bạn tạm tắt bếp và mình cho vào 1 muỗng canh nước màu đường. Trộn đều lên. Sau đó mình cho hết lượng sốt đã pha sẵn. Mở lửa thật nhỏ, đậy nắp lại khoảng 1 phút.
Sau đó các bạn mở nắp và trở mặt cá cho thấm nha. Lúc này cá còn mềm đó nên các bạn đừng có trộn, cá sẽ bị gãy nha. Cứ trở nhẹ tay và kho với lửa riu riu như vậy ha. Đối với nồi hoặc là chảo có đáy rộng thì các bạn nhớ xoay chảo. Nhiệt tiếp xúc đều, cá sẽ không bị xích đáy nha. Rim cho đến khi các bạn thấy cá rặt lại. Lúc này thì mình cho hành, tỏi phi và thêm một muỗng canh dầu hành phi rưới đều lên cá. Tiếp tục rim khoảng 5 phút nữa rồi mình tắt bếp. Rắc hành lá và tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Kho xong thịt cá rất là dễ chắc, không sợ bị nát nữa đâu nha. Mình đã hoàn thành xong món cá cơm rim mặn ngọt. Tuy có mất nhiều thời gian cho công đoạn ướp và phơi nắng, nhưng thành phẩm lại rất là ngon, lại dễ làm nữa. Yêu cầu của món cá cơm rim mặn ngọt là cá sắc lại như vậy, thấm vị và thơm. Cá lên màu nâu đẹp nè, không bị gãy nát, vị mặn ngọt đậm đà, vị cay nhẹ dễ ăn. Như vậy là thành công rồi đó các bạn. Kho theo cách này rất là bắt cơm luôn nha. Ăn với cháo trắng thì rất hợp đó các bạn. Chúc các bạn thành công với cách kho này nha. Nếu thích cách mình chia sẻ cho mình một like, nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha.